Bà con coi sản phẩm nậu chiếc xe này, nó đóng đá này. Từ tới 5 độ. Không, bà con coi này. Đó. Đó, bà con coi nha. Đó, không, ghê không? Nước Trời, đó. trời nắng như thế này mà đã đóng đá thôi cho chịu luôn. Trên bầu trời xanh lét này thôi bà con coi cái này. Đó. Tơ tê hết trọi trơn. Ui, hồi nãy mang gòn vô. Gòn để trong nhà rồi. Nào đừng lõm đi, nó lệ trở vô. Ồ, đây chút chớ nước. Ghê quá. Nào xong nó cũng đóng lại thôi. Ôi, con gài cái nước áo lại lạnh. Giờ 10 giờ mấy rồi mà có mặt trời mà đá nó đóng quá trời luôn ha. Đóng ren này. Đây, coi này. Không thấy nó chạy. Shop xe điện shop lâu lắm hả? Lâu lắm. Rồi, nó không nóng mà. Shop mà nãy giờ nó cái chiến nào mà nó không nóng, nó không chỉ ra. Điện shop rồi. Rồi. Điện shop rồi. Rồi. Cũng nhanh chứ. Không, nhanh. Phía sau nhanh hơn phía trước. Rồi. Wow. Đá không? Quỳ lấy nước tưới trà này. Lấy nước tưới thì có bơ chai nước em đỡ kia mà chắc thằng nãy. Đầu đá luôn à. Quỳ. Hồi nãy giờ chắc chai nước kia nó cũng nguội luôn. Lại lấy chai nước rồi. Vậy cho nó lẹ. Lẹ lắm. Ui. Ở trong em biết nó đóng đá này quay phim bà cũng coi này đóng đá luôn ở trong ở trong mình đóng đá thôi chứ hồi ấy hôm giờ mình đóng cửa lại Nó đóng cửa chứ sao lại không đóng anh? Sao ở trong nó đóng đá? Tại nó lạnh rồi anh đỡ gì nó không đóng đá trời. Lạnh quá trời lạnh. Ui. Thâu vô đi bỏ dây sách cho. Rồi, chào cả nhà nha. Okay. Wow, lạnh quá Lạnh quá trời luôn.